Xin chào các bạn, video đầu tiên về các kiểu lắp ráp cơ khí trong SolidWorks Assembly. Mình sẽ chia sẻ với các bạn kiểu lắp ráp cơ cấu cam. Ở trường hợp thứ nhất mình chia sẻ, các bạn có thể thấy trên mô hình của mình là mình có một cái chi tiết cam đây ha, gồm các bề mặt vành xung quanh là những cái bề mặt tiếp tuyến các bạn ha. Và những cái chi tiết xung quanh có cái bề mặt trụ này, bề mặt cầu và một cái vertex điểm để mình muốn ràng buộc kiểu cam giữa các chi tiết màu xanh lá cây này với chi tiết cam màu hồng này ha. Thì các bạn đầu tiên sẽ vào lệnh Make, mình sẽ chọn là Mechanical Make các bạn ha. Mình kéo rộng ra Mechanical Make. Các bạn chọn kiểu đầu tiên cam. Ở phần cam back các bạn sẽ chọn cái bề mặt trên chi tiết cam của mình ha, và những cái bề mặt này xung quanh các bạn thấy này là nó tiếp tuyến với nhau các bạn ha, nó continuous với nhau. Và cam flower thì các bạn có thể thấy ha, nó sẽ hỗ trợ những dạng như sau. Đầu tiên là dạng vertex, một điểm các bạn ha, điểm đối tượng điểm trên một chi tiết nào đó. Đây các bạn thể thấy và mình click OK. Như vậy các bạn đã tạo được một cái cơ cấu cam đầu tiên cho cái chi tiết này. Các bạn có thể là di chuyển ha, di chuyển cam này các bạn có thể thấy như thế này ha. Tiếp tục các bạn chọn cam tiếp ha, và mình sẽ chọn cam back này và cam flower. Tiếp tục bề mặt trụ ha, như thế này. Đây bề mặt trụ nó cũng hỗ trợ các bạn ha. Các bạn click OK đây ha, và các bạn di chuyển thử ha. Như vậy mình đã có hai chi tiết ràng buộc cam rồi nè, đây ha. Đối với chi tiết mặt cầu thì như thế nào các bạn có thể thử ha. Cam này, cam back ha, cam flower. Các bạn chọn mặt cầu, phần mềm không hỗ trợ ha, các bạn thể thấy nó không có chọn cho mình, cho nên đây có một cái mẹo xử lý. Các bạn có thể là quay về chỉnh sửa cái bạc này để tạo thêm một cái điểm boy nữa ha. Đây, tạo thêm một cái điểm boy ở đây nữa. Ở đây mình tạm thời kết thúc cái lệnh Make đó ha. Như vậy các bạn đã có hai cái cam trước cái đây này, như thế này ha. Và đối với chi tiết có mặt cầu này, bên hai này, các bạn có thể thấy này, mình có thể là sâu boy lên ha. Đây, sâu cái boy này lên như thế này ha. Và mình sẽ quay về cái lệnh cam, ràng buộc cam ha, Make Mechanical Cam. Các bạn chọn vành của chi tiết cam ha, và chọn điểm boy đây. Như vậy nó sẽ hỗ trợ cho các bạn ha. Đây, các bạn click OK OK, kết thúc lệnh ha. Như vậy các bạn đã có 3 chi tiết ràng buộc cam với cơ cấu cam của mình ha. Và các bạn có thể là test thử bằng cái animation ha, motion study của mình nè, animation này. Ở đây mình kéo cao lên một xíu đây ha, các bạn thấy animation, và các bạn hoàn toàn có thể là đặt một cái motor quay này 5 rpm chẳng hạn ha, và chọn cái vành mặt trụ đây để cho nó quay cùng chiều kim đồng hồ. Đây các bạn OK thử ha. Đây kéo ra tới 16 giây này, và các bạn thể calculate tính thử cái cam này nó quay đây ha. Thì những cái chi tiết ràng buộc cơ cấu cam thì nó sẽ made theo kiểu cam của các bạn ha, như thế này. Kết thúc stop ha. Trường hợp thứ hai mình muốn giới thiệu với các bạn đó là mình muốn cái chi tiết bên màu xanh này ha luôn luôn là tiếp xúc với chi tiết cam màu vàng bên dưới, và khi chi tiết cam màu vàng này quay quanh trục như thế này ha, thì cái chi tiết màu xanh này luôn luôn tiếp xúc với chi tiết màu cam. Thì để làm được điều này thì các bạn sẽ không sử dụng cái ràng buộc cam như nãy ha. Đầu tiên các bạn sẽ vào lệnh Make để mình lắp ráp vị trí tạm thời trước ha, để cho nó tiếp xúc với cái chi tiết màu vàng ở bên dưới cái đã. Thì mình sẽ lắp ráp tạm thời bằng cách là chọn option là U for Motion Only ở bên dưới các bạn ha. Mình sẽ chọn là Tangent vì đây là mặt cầu ha, ở dưới là một cái mặt cong nè, tiếp tuyến nè, mình sẽ chọn tiếp tuyến ha. OK OK, như vậy là nó định vị tạm thời cho các bạn ha, nó không tạo ra cái ràng buộc ha, nó không tạo ra cái ràng buộc cho các bạn, nó chỉ ràng buộc tạm thời thôi, định vị tạm thời thôi các bạn ha. Sau khi định vị tạm thời xong thì các bạn sẽ sử dụng một cái tính năng đó là Motion các bạn ha. Các bạn click chuột phải vào tab Motion này. Mình sẽ create new motion study ha. Các bạn sẽ click chọn Motion Analysis đây ha. Sau khi vào Motion Analysis, các bạn sẽ gán Global Contact các bạn ha, Contact ở đây. Những chi tiết liên quan sẽ contact lên nhau ha, giữa chi tiết pin này với chi tiết cam. Ở đây mình chọn luôn cái thành phần phụ ha, một cái chốt pin để mình định vị đồng tâm. Ở đây mình chọn luôn cả 3 chi tiết cũng được ha. Ở đây mình click OK. Và sau đó tiếp theo các bạn sẽ gắn một cái gravity ha, gia tốc trọng trường trọng lực của các bạn ha. Ở đây mình sẽ gravity theo phương Y, các bạn thấy này, mình sẽ chọn theo phương Y ha. Đây hướng xuống như thế này ha. OK. Sau khi gắn contact gravity xong thì các bạn sẽ Sau khi gắn contact và gravity xong, các bạn sẽ đặt một cái motor quay ha, và mình sẽ
đặt motor quay bên cái vành tròn này hoặc là một cái mặt trụ ha, đều được hết. Và tốc độ của mình là 15 rpm. Mình sẽ click OK, ví dụ như vậy ha. Các bạn có thể là kéo cái thanh thời gian dài ra khoảng 16 giây và các bạn bấm Calculate ha để xem thử ha. Đây, sau khi phần mềm tính toán thì nó sẽ ra được kết quả như thế này. Các bạn đã thấy nó luôn luôn tiếp xúc với cái chi tiết cam bên dưới ha. Đây, chi tiết bình của mình đây ha. Play, các bạn thấy bấm play lại này, nó luôn luôn tiếp xúc ha. Gán gravity cho nên nó luôn luôn là rơi tự do xuống các bạn ha. Và khi rơi tự do xuống liên tục như vậy thì nó sẽ tiếp xúc với cái chi tiết cam màu vàng bên dưới này thôi. Như vậy với những cái thủ thuật đơn giản, các bạn đã tạo xong hai cái cơ cấu cam thường gặp. Chúc các bạn thành công.